dừng chết có trôi nhớ ta xin muốn nó xì lu hao xì chê tu bự itu tu lo lu tu ra lu tu yao dừng chết có nơi nhớ ta xin muốn nó xì lu hao xì chê tu bự itu rồi sẽ hơi tiếc tu yao mong dừng chết có nơi nhớ ta xin mọi đồ chúa là cô chỉ cho từ trên ta mò là cô chân gió suốt ra suốt ra qua cô không một lo ý cứ xa chi lu chỉ đi lu neng gió từ tin neng cha về con gà lu neng bùa chúa tu kia cả trâu tu kia cả hà cho bố tỏ ca của châu pha tỏ lo và phó sẽ chia bao sẽ thua là đê thua thay tê bố lu neng nhau ban đi này dây rồi sẽ hơi tiếc của nhà mô tại mọi đồ chúa là cô chỉ cho từ trên ta mò là cô chân gió suốt ra suốt ra qua cô không một lo mù nhỏ thong can du sẽ nhóm mê ca yo Canada lòng du cu ca tôi muốn đẹp của nhỏ rồi rồi sẽ hơi tiếc của nhà mô tại mọi đồ chúa là cô chỉ cho từ trên ta mò là cô chân gió suốt ra qua khu không một lo nhóm mê ca yo Canada lòng du cu ca tôi muốn đẹp của nhỏ rồi rồi sẽ hơi tiếc của nhà mô tại mọi đồ chúa là cô chỉ cho từ trên ta mò là cô chân gió suốt ra qua khu không một lo nhớ rằng thấy chỗ này gì cái tên trà cho họ tới chùa cho những các bạn tập chế nu nói Thursday là nu bằng thi năng cầu gì là thi năng cầu gì lúc cầu trong off năng cầu gì họ program nó làm tại lúc trong Minneapolis kia sát tông chùa hay lúc mong WIXK ý chí cho xuân thìเราไปเชียงที่นี่ก็รู้sát tông chùa nhớ đó họ lu trong Saint Paul cho lu yếu tố cha tại nó thiếtตัวđang địa gì cái tên trà bảo chỉ thà nhớ số của số cho nó do lọt tại luôn trong Minneapolis có program của cô luôn trong Minneapolis lúc nào bây giờ chỉ thà ở bây giờ chỉ chẳng chẳng thì chỉ khó tụ khoa chuyên sinh yếu tố chỉ thà số của cho nó doตัวtại luôn trong Minneapolis Department of Health là lúc trước họ lựa hay chọn chuột chuột cái nó bao họ hú hay chọn COVID của cho nó tụ công chuột thì bây là tụ booster shot thì hay chọn cái
xa chua thì thay từ cái món nó đầu cho mình tụi mình nhỏ sẽ đó số với tuần nào giống mỗi tụi mùa hu ở nèo mi ya nó nên tôi ba chạy lụt số nào họ tụi phụ nữ tụi Minneapolis Department of Health ni yo tụi nó cũng sẽ thay số nào ít mà còn là hiện từ King donation đó nên cho chỉ tao GP thì chỉ tao nó biết thay số với tuần nào ya ta đủ là thọ từ tuần chú trọng là đặc biệt giàu sĩ thà thì cho nhất tao vào tập chế là ý dạng của đi bây giờ thà cho kia cho để tụi cam mò tao tập sĩ nó tụi cam mò covid của chuột là mình dùng chả là thế nên họ lo đá lại chả nên họ kỳ dùng chả thì cho chua là một cái thái này công suất thì bây là booster shot nên họ dùng chả thì chỉ ta lên được cái sát chua là mình mua sẽ đâu để cho là một ba thì thái tụi cam mò nó họ là một dùng chả là 我之后啊，等我鸟比较多的时候，我就那容易，但是那些出高的股市要了，也都对人家什么的，容易对老百姓贴多些手会多了，贴些一边了要还得的朋友多了贴，so welcome to Hmong Radio WIXK，一起做 soon，那可以那 donation 啦，多这时候就那了的 ，please introduce yourself。My colleague from the city of Minneapolis，我的朋友我后来也到了中 Minneapolis，talk here kalum be here katu king the kata holu ya ro holu trong Minneapolis ya chi please introduce yourself from city of Minneapolis and explain to us your work and the line of work, how long you've been with the department. Hello everybody, my name is Roy Reinberg. I'm an epidemiologist and public health researcher for the City of Minneapolis Health Department. I've been with the city for over 5 years now, and so we work with all sorts of different infectious disease, vital stats, and other program assistance that we can across the city. Happy to be here today. Thank you for having me. I'm sorry, I didn't get your name. Sorry about that. My name is Roy Reinberg. Then I'm going to be Roy Reinberg here. Then I'm going to do all the whole Minneapolis. Not to cheat on the tea. She's saying, yeah, good work. She first and the camera gang here the what the knock out who here the actually know or good to all the cheat on the other whole here. What you got the good to Thank you so much for being here today. 我中南岛我个整多讲比较少我就呢到沙东就还路蒙天我们比较路有比谈这个还做都干么的台的都错了要的台都干么 COVID 个就那天还做咪都咪有有么也叫咪都咪有我有故有么 Our topic for today is the latest developments in the fight against COVID-19. And Roy, if you could please help us understand the booster shots and also children's vaccination for children. We hear that there's a lot of things that are going on in terms of our children being eligible for the vaccine. So please help us understand. People again, being not done to ya had that your control your more than she put it up to me your ya or your lost she shy put a bishop really good tell you new copy. My first question for you, Roy, is we are hearing a lot about COVID-19 boosters. What is a booster and why should we get them? Bên nó đau ya hay cho công chúa thì bé là ya booster là một ba độ thì thay được cái món COVID của chúa nó lại. Và liền nơi các công chúa thì bé booster nó ya ra chỉ thế, ya vì cái bé thì ya chủ tàu mu sa công chúa nó. All right. Yes, I would love to talk about that. So yes, boosters are in the news. We're hearing more and more about them. Booster is what we would consider an additional COVID-19 vaccination for people who are already considered fully vaccinated. Now, as we know, fully vaccinated means 2 shots from the 2-stage vaccines or the single Johnson & Johnson. So the boosters will provide an additional level of protection then, is what we know. And so while a full COVID-19 vaccination, the 2 shots or the single Johnson & Johnson, is already very effective in helping prevent COVID-19 symptoms, hospitalization, and death, we know that already, the protection can decrease or wane over time in something called waning immunity. And so the studies have shown so far that the booster shot really helps increase the level of protection that the vaccine provides.
Vì nó thia này thì tụi họ rồi là thia công chúa nó cứ tao đó họ sẽ xử thia ít bộ trái nhà lại thia thì chỉ cho các hay đua thia họ chính chính nhau thia công chúaวันนี้ที่ตรงมูซาชัวcông chúa được cứ do công chúa và thia dùng lời thia nhỏ thì chỉ mà công chúa thì bé nó giờ công chúa và là mu ba hư chế thia vì tao thia bé chơi với bộ tao hay thia công chúa thì bé nó giờ công chúa bây giờ ba tao thì thay tuần ở đây nó muốn gì thia nhỏที่มีไอเดียพี่ปอตไอเดีย工作ที่เป็นเนาะกู要一工作我要把了某些态度跟某些机构เป็นเนาะก็要那天我要去摸我那天要去摸摸ปูเราต้องหาหมอแล้ว要摸ได้ชีรอเที่ยแล้วกูตัวเชฟเฟอร์ปอตัวละครเนาะแล้วเที่ยมั่ว工作ที่เป็นนะตัวที่ไทยตัวกับ某些機เนาะ Roy, who can't? Yes. Go ahead. No, and I will add, boosters are quite a normal feature of our current fights for all sorts of immunizations as well. Chỉ tại này thì hay là coi thì công chúa thì bé nào cứ giờ công chúa lấy thì hay mua cho là giờ thì mua tiền là giờ thì thay to cam mò là giá cam mò cái kinh tế chi tiền. Roy, who can get the booster shots? So cho công chúa booster shot này, từ thì đi mua phần chùa cho nó mua sát tổ công chúa nào. That's a great question. So currently, all three of the vaccines that are available are approved for use as a booster. So Johnson & Johnson, Pfizer, and Moderna. So the boosters are approved for anyone 65 and older, and anyone 18 and older who meet certain conditions. Now, those conditions can vary, but essentially, it's those that are working in jobs that may put them at a greater risk of getting COVID-19. That could be a healthcare worker, corrections worker, for example, a school teacher possibly. Those that are living in a long-term care setting or other high-risk setting, such as a group home or a shelter, when they have possible exposures all the time. And those with an underlying medical condition, where we really want to make sure that they are getting the most protection possible. วันนี้เนาะที่ก็เราลุ้นก็กูยังเราลุ้นเจ๋งๆเห็นเทียแต่ชิโน่ที่工作ที่เป็นอีมัว就但ชอบไปหอชวน的เลยJohnson & Johnson ที่ Pfizer ที่ Moderna ไป工作เนาะที่ไปหอชวนเนาะไป工作แล้วที่ไปหอชวนเนาะนี่มัว工作ที่เป็นน่ะที่เราหมู่เจ้าเลยที่sau này đó cho nên mua phèn cho工作ที่เป็นน่ะcho nên mua choอยู่ที่用着手là sự tiệt cầu gì trong đó sao, ôi giờ tiệt nhiều chữ bông đơn đại đi đàn nó, ôi giờ tiệt ôi họ lười như nó tỏ, ít khai thơ mua cái món gì khẩu về cái chỗ nó lo hẹn rồi bị mua bị tiệt cho nên ôi họ lười họ màu, cho nên ôi họ lười họ tiệt cho lại tiêu cơn nên lồ là giờ tiệt rồi nó, là giờ tiệt cho nó cứ ôi họ lười tận chỉ cần đợi, cho nên nó mua bị tiệt cho nên như nó tỏ cái thơ tu nên lầu lồ, là giờ tiệt cho nên ôi nhớ đó tỏ ấy khách chờ mua cái bảo chi ở giữa kỳ tô từ các mua chi kỳ nó bị tê tiệt tỏ group home lâu lấy giờ thì cho nên mua kinh cho lý cho lại tôi thả trên này. Roy, can people who fully vaccinated with Moderna and Johnson & Johnson vaccines get booster shots? Hay cho tiến hành của là tàu một sao công chúa cho chua Moderna thiết Johnson là booster shot That's a great question. And yes, all the vaccines have been approved for booster shots. So approval has also been given for mixing and matching the boosters as well. That's when someone gets a booster shot that's from a different manufacturer than the one they received to get their initial full vaccinated. So Moderna has been approved for Johnson & Johnson, and Pfizer all have different booster formulations that are now approved for mixing and matching. So you can get any one of them. Yeah, cái là nó có gì là chứng kiến hình kia hay thế nào còn nó tàu cơ giờ hay thế nào cũng chua nó là một sản cũng cho thì bên nào tàu cơn cầu cho tan cho họ cơ cho cho họ giờ chỉ có mua chỉ tàu là tàu mới bị gì hay tiền giờ tiền là cứ ít chữ tháo cũng chua được giờ Moderna lâu lấy Johnson lấy Pfizer là cứ mua sẽ chạy ở xa cũng cho thì bên nó là một chỉ chuẩn thôi là họ là tàu ý dạng gạo thiên này nè. Roy, the Pfizer vaccine is approved for people as young as 12-year-old.
But now children even younger may soon be able to get vaccinated. Can you tell us about that? Từ công chua Pfizer nó nên là từ một trò tàu bù trò cầu ó xong là bộ liên cho mình nói chuyện giao chân huynh chuyện giao chân là nè yon đến bộ liên là thiết lý và tàu xa công chua nào thiết ta lên thọ các kia sẽ và công chua họ công chua giống mua một cho mình nói nó họ yêu xong lý. Yes, I'd love to. And that's great news. And we're all happy to hear about the developments there. This week, actually, a panel of advisors from the FDA, the Food and Drug Administration, they recommended an emergency use authorization, which is what happens before the full approval for the Pfizer vaccine for children's ages 5 to 11. So that would be the next lower age group there, below 12. This is based off of Pfizer data that showed the vaccine is not only safe, but more than 90% effective in preventing COVID-19 infections for kids in that age group. This is wonderful development. Now, the next step is the FDA needs to decide whether to follow these recommendations and approve vaccines for this age group. And that could happen as soon as next week. Then the Centers for Disease Control and Prevention, or the CDC, is doing its own review as well concurrently. And if the CDC also approves and signs off, then the Pfizer vaccine would be available for children as young as 5, starting as soon as that sign off happens. 我哋那天個老農個要老農正經行天，只當你到了古中學行我就冇睇出可能天，係真係可能嘅 FDA，แล้วก็ตอน冇จอใจเลย天，วันที่ขอว่าเลยจอใจนะ有จะ冇試เลย天，係真係可能嘅ลูกอันที่นอที่ซื้อ嘅แล้วก็ตอน冇จอใจ做 Pfizer 即係冇ถ้าคงชวนเราจะไม่有冇อันนี้เราจะชี้จง冇แล้วก็อีจงเลยก็要嘅Papa mua chiếc dùng một cái ý dùng để tiết chỉ tên để tiết tiếp vào tôi hay tiết chút chiều phim qua lần để cũng cho Pfizer nó cứ giờ ý cũng cho là một bát thì thay tôi chút chiều phim qua để tôi làm món nó tiết nhở chỉ tên để tiết FDA là chỉ nói chỉ là như một sản xuất hay tiết sẽ là một bỏ rong hay tiết dùng một con chua nào đi một sát để chấm nhiều một anh những liền nó chỉ tên để tiết CDC là cứ như là một thóc cá lư cho nó thế chứ thế rồi là anh thì thế chứ như là chàng ở CDC chứ là yo còn về bỏ rong là chỉ bỏ rong cho nó chấm nhiều nó yo tao cũng chua nó thì Roy, there's a yeah, go ahead. Sorry. No. All I would just I'd like to add that the pediatric clinics throughout the state have been working in the background to prepare for this eventual approval, so that can happen as soon and quick as it's getting approved. I'm sorry to interrupt you there, but I just wanted to add that. thật sự theo cái tôi nó mua chuột có là theo tất sĩ của sản chỉ là lúa theo chứ sinh giờ thì cho cứ làm màu giờ là mua sách vừa cho mình nhựa mà anh như mình đi nó tốt là họ lúa sinh nóแล้วsau đó cũng mua xe theo công ty chứ là mua tiền ba khả năng tiền trái tiền nữa họ thì đi mua sinh theo bỏ rong cũng cho là mua lại còn sau đó mua cái công ty còn số dạng mua tôi rong ấy ba cái tôi cũng cho là rồi sau đó xuân thọ. Bro, in the process of helping people to get the teens and younger people vaccinated, there's new incentives that was created to help draw people into getting vaccinated. Can you tell us about these the new incentives to get teens vaccinated? Absolutely. Có tại chỉ tham gia đến những mua, tại nó mua cho cái complete là cái ba sau xe cho nên gọi là cho nhiều dâu là cho lúa tôm một sát chuột này có thảm mình chỉ sẽ cho cái ba đồ cho nên và sau gọi là tôm một sát chuột là cho mình nhiều tôm một sát chuột này cho giá trị. Yep, I would love to talk about that. So the Pfizer vaccine is approved for children ages to 12 to 17. We know it's a safe and effective vaccine. However, only 50% of Minnesotans 12 to 15 and less than 60% of Minnesotans 16 through 17 are fully vaccinated, the lowest vaccination rates of all eligible age groups in the state. So to help change those numbers, there's a state vaccine incentive program that are encouraging Minnesotans 12 to 17 years old to get fully vaccinated against COVID-19. There's a $200 Visa gift card for 12 to 17-year-olds who start and complete their vaccine series between October 18th and November 30th. So about 1 month left of that program. There will be 5 drawings of $100,000 Minnesota college scholarships
for any Minnesotan 12 to 17-year-old with a complete vaccine series. Now, Minnesotans who get their Johnson & Johnson vaccine at the state's vaccination clinic at Minneapolis-St. Paul International Airport's Terminal 2 from October 8th through December 29th can enter a weekly drawing for a $200 travel voucher through Sun Country Airlines as well. This incentive program launched in July. The opportunity is open to all general public, all age groups actually, and no boarding pass or appointment are required. The Terminal 2 vaccination site is at 7150 Humphrey Drive, and it's open every day from 7 a.m. to 2 p.m. Minnesotans must be 18 or over to receive the shot and enter the drawing from that airport terminal. And parking vouchers are available at the Terminal 2 community vaccination location. And to find out more about these incentives, you can always contact the state of Minnesota's COVID-19 public helpline at 1-833-431-2053, or you can always go to the website at mn.gov/COVID-19. mn.gov/COVID-19. นี่เนาะเทียให้สนักเนาะแล้วตัว公ชั่ว皮ไฟเสนาอย่าเลยตัวเลยตัวมัวเลยยี่เดียเลยนี่ชอบใจเราจะมีอยู่มัวนิ้วนี่นะก็อ๋อจังมันก็จะจังแล้วมันช้า公ชั่วเนาะที่ชีไปพบตลอดเดียชีเจ้าเฟงปัวเนี่ยเรารู้สึกมีในส่วนเนาะจะมีอยู่มันก็อันนิ้วนี่นะก็อ๋อจังมันก็ชีจังอยู่ข้อมูลนี่นะเจ้าเจ้าเฟงปัวตัวเต่า公ชั่วเนาะซื้อชีตาลินเดียเทียจะมีอยู่ว่ามันก็เจ้าจังมันก็จะจังเดียวเนี่ยเรารู้สึกมีในส่วนเนาะหรือตัวชีมัวเจ้าหมดนี่เดียวตัวเฟงตัวจิมว่าสมบูรณ์ตัวมุท่าตะกุ้งชวนเนาะที่ดีให้เดียจะมีอยู่เนี่ยเราไอจะอายุเนาะหรือชีตัวใจกุ้งชวนเนาะจะพิธีตัวมั่วตัวของปีเนาะเชื่อเชื่อเราจะมีตัวมีอยู่ว่าย่าเดียเนี่ยเรารู้สึกมีส่วนเนาะแล้วก็บ้าตัวเชื่อเดียออฟโปรลาย่าอะไรเดียเนี่ยวีซ่าเก็บค่าจะมีอยู่มั่วก็อ๋อยังมันก็ชาจงไอชัวเลยตัวมุท่าตัวกุ้งชวนเนาะลงใจรู้เชื่อถอดลูกเกาหลีดูวันที่ตัวหญิงมันต้นดูลูกเกาหลีดูวันที่ไปเจ้าที่ตาชินอเจนอยู่ของมั่วอีหลีเลยซื้ออย่างยาจิตาลินเตเทียมั่วเกทอมเบย์ไปสายยาชีเล่งที่เราหมู่จอมเบย์จะหอกว่าเนี่ยอีปัวผายาเนี่ยป้าเราหมู่เทจงเจกันเตอร์เนี่ยเราสิ่งมีในโซดานเนาะเจกันเตอร์กีเซียจะมีตัวมีอยู่มั่วก็อ๋อจงมันก็จะจงเนี่ยรู้สิ่งมีในโซดานเนาะตัวย่าเลยว่าตัวย่าเลยเมื่อกี้กุนเตที่หมดท่ากุ้งชั่วหนาเตี๋ยลือรอเลยจิตาลินเตอเทียเนี่ยรู้สิ่งมีในโซดานเนาะย่าเทียลิงที่ตัวใส่กุ้งชั่วท่าจอห์นสันที่จอห์นสันเนี่ยเรารู้สิ่งมีในโซดานเนาะเนี่ยเราต่อแล้วก็เจอเยี่ยห้องตอน Minneapolis Airport Terminal อ๋อเนาะชัวร์ซีรีส์ทะลุเกาหลีตัววันที่ยี่ต้นดูลูกเกาหลีตัววันที่หนึ่งอยู่เลยลุงเบย์เลยย่าเทียบอย่างมั่วเลยเจ้าเราเตี๋ยลวดจะสรุปอันทีเลยมั่วเขาเกทอมเบย์เลยย่าทอมเบย์ตัวออกโปรลาตัวเช่ยเราตัวเตียตัวใดโบเชอร์เลยยังได้ตีเราหมุนใจหรือจะดันเราอันนี้ของ The Sun Country Airlines อ่ะที่ตอนนี้เตียไปที่ตัวมั่วขาคุสนาเนาะพวกทะลุยางลินดูเลยที่ชีคอนเนาะนี้เฉียงขี้ตรงตัวแล้วไม่เป็นสิ่งส่วนในตัวตัวจะให้อันยูนาชีที่ตอนนี้เตียจิตาก็เยอะอยู่ตีเราหมู่จำเป็นยังเราเตะตะเกียบbomมาจนเนาะที่จิตาลินเตอที่รู้ไอ้ชาเนี่ยของทำเราอ๋อเนาะเขาจะชัดช่วยยาชาอีชีส่วนนี่เราจะเกี่ย Humphrey Drive จิตาลินเตอเบี้ยขี้โถยามงเชิญจะอ๋อมงยาตาชิวนี่เราจะสิ่งมีสระเนาะช่วยยาตัวละไม่เป็นสิ่งนี่เราสิ่งมีสระเนาะที่มันกุยยงจะเสาเกี่ยวกับมันกลุ่มเปจะเราไปขายเจอทอมเปจิตาลินเตที่ไปม่วนปีเราจะนี่หัวใจเช่ที่เราหัวใจเช่นี่เราต่อไปเจอต่อชาเนี่ยห้องเนี่ยแต่ Minneapolis Terminal อ๋อเดี๋ยวเทียจิตาลินเตยที่ก็มัวแล้วชีก็สับเอาสีเสื้อหนอก็เป็นสเก็ตเตอร์ชีที่เสื้อผ้าเนี่ยเรารู้สึกมีนักแสดงเนาะก็บุกตอนเราขอโควิดก็ชั่วแล้วยาที่คุณเราขอเชิญเก็บไปจั่วอีเปเปล่าเปอีอ๋อส่วนชีเปแล้วจิตาลินเตมูโรต่อมีนักแสดงจากกับfor/โควิดก็ชั่วละดาวเทีย Roy, we know that there are a lot of parents that may not know where to find Pfizer vaccines. Can you help us and our parents and listener on air understand where they could go to get the Pfizer vaccine for their children over 12-year-old? 比如講係啲種領導到咗年紀，佢哋能查啲嘛嚟去幫佢哋有冇教嚟就咩嘢，我講我想
贴些查搞熊的木查工出 Pfizer 呢，我连的个不谈们就贴些来用木贴好对贴里到贴木来用木掉来叫木用木啥穿的好对。Yes, and we have two good resources available for information about vaccines. There's some on the City of Minneapolis website at minneapolismn.gov, and you can click on the link for finding information about COVID-19. There's also a great, overall site at the state mn.gov/COVID-19. They also have a very, very robust vaccination finder. There's a Mall of America community vaccine site as well, where that would be available. And as always, you can always contact your healthcare provider, like the child's pediatrician, for example, and ask where would the best place for that to happen. Olina thia nhớ lo sing nhớ luôn trong Minneapolis na có một tờ là khai chờ Minneapolis Amanda có là tàu thia ấy có một nhớ họ lợi dụng kia có địa là khai chờ sát chuột này nhớ phát từ chỉ ta nói thia nhớ là khó Pfizer lợi thia cũng chuột là nó có một tờ họ luôn sing Minnesota Daga Force là COVID có chuột là tàu thia là mua thôi giải nhớ họ giải dùng gì có dùng thiệt tàu chỉ ta nói thia có hồ tờ từ miểu từ cứ không mó我个有能力能冇晒的了，到天你要看到那点，而且他说人家个对天。Roy, for this COVID-19 vaccine, a lot of people have not yet get their vaccines for whatever reasons. Can you help us share with folks who have not been vaccinated at all? Can you tell them why it's important to get vaccinated? Họ có khi thì trong lãnh đạo tù bây giờ tiến hành trong lãnh đạo tù cũng chỉ tàu xa y công chua thì hay cho thì hay tụi các món COVID của chua nó tên mà lỡ for whatever reason là do thì là họ chỉ một cái chia sẻ đó là chính tranh là bây giờ họ có khi sẽ có rong trong xa công chua là ni rong bộ đi chả thì là bây giờ là nên chỉ có tiến hành trả nhá số của chua. Yes. I would love to talk about that. Getting vaccinated against COVID-19 is one of the single best ways to protect yourselves and everyone around you. It is that you can help stop the spread of COVID-19, and that way we can keep schools, activities, businesses open. It's the single way to show that you care about yourself, your family, your coworkers, those around you, and strangers as well. It's almost not about yourself, but it's about everyone around you. Now, stopping the spread of COVID gets us closer to the end of the pandemic and maybe back to some sort of normal. You can get a free COVID-19 vaccine at many different places. Minneapolis Health Department clinics, walk-in clinics like at the airport, at the Mall of America. Many different pharmacies are offering walk-in appointments as well. You do not need insurance. You do not need an appointment for the walk-ins, and you don't need an ID. And again, it is all free. So to find a clinic near you, please contact the state of Minnesota's COVID-19 public helpline, 1-833-431-2053. Now again, it is the best way to protect yourself. It is safe. It is effective. Olina thia của trong xia thành gì cho nó nó thia, có sự chính sai cho nó một sát chua, nó mới thì thấy tụi các món sĩ kỳ khẩu về cái chua nó, người dưới kho thì thấy tụi các tụi khen thiết số linh số tụ, ôi nhớ ít buồn gì nè co, người dưới kho ôi giờ để tụi các món sĩ kỳ nó, khẩu về cái chua nó có chỉ không mua cái sĩ kỳ gì, nhớ nó chỉ cần tờ, nhớ nó thôi à, và thì à,วันนี้วันละหมู่ว่าชีเลยที่อ่ะกูตรงนี้หมู่ว่าเลยที่คือเนี่ยที่nhiều khí tàu một lời giả cảnh đề nó giờ thì tại đó thì này cái câu chùa cho nó muốn chế to tụi các món sĩ kỳ nó không phải có chua nó nếu có cái kho và bây giờ chế to là giờ thì chủ là giờ để cái tàu kho các món sĩ kỳ nó cái này giờ có chữ sinh cha là mùa tiệt thì thấy số lượng số tụ thì thấy từ kinh giờ không dư cho nênว่าอยู่họ lựa kể kia nhớ đâu tao cũng chua khẩu vị của chua nó là cũng mua taoอยากhọ chờ chứ có mù xa chua nhớ đâu họรู้Minneapolis Health Department Health โลแล้วยอดเดียแล้วจะคือแล้วจะเขาเหมาโลว่าก็เพื่อตั้งก็หัวสลัดเตาแล้วชีต้องการก็อยู่เราต้องมั่วอิสระแล้วยอดปังก็ผ่านได้ชีแล้วยอดก็ชีตายอดตึงนั้นใหม่แล้วยอดที่ก็ยิ่งชีมั่วแต่ตัว ID รอเลยยิ่ง
tàu xe lò là một tàu chạy co thia do khăn sống hay tiền lý họ đầu sư do cái anh chị có chơi nhớ riêng là có sinh trả là do lại chàng tới có tí tơ đâu hồ lúc sinh Minnesota đi nó ôi giờ từ các mắc COVID của chưa public health line ý có gì do ý bê lao bê ý ở xuân chi bê do khăn sống hay tiền là muôn tàu nhà khách chơi nhớ nó tờ chơi đã lâu lâu tờ em America lâu là tí riêng tờ tiếc họ chính cha nếu cứ giờ họ chỉ mà cái bác sĩ nếu cho họ cái với trong chấp lời như một thị thái co kia tôi lên giờ từ. Roy, last question for you, and then I'll let you go. I know you're busy today, but Halloween's coming up. For many of the families, Halloween weekend starts tomorrow, right? Friday, tomorrow night, and then the whole weekend it's going to be Halloween. For other people, a few days. Should we be concerned about celebrating this Halloween holiday during this time of still very active COVID-19 infections? That's not hay cho Halloween là giờ lúc xưa họ sẽ là một celebrate Halloween họ không nói đến là mình cho ý xem mình cho ý ăn thì gì, nhưng mà chỉ trong lần thôi tụi giờ ta kỳ Friday tụi bi ta kỳ là我哋lúc時候但是呢，我都感冒呢，整老天的整體，搞不好朋友呢，我哋背有啊，他個去的背是背有的台，背都看你家的背不有尿血本有血絲差不多係做我給了麼麼給老熱到路 Halloween 呢，一個去參冇冇嘅。Yes, Halloween is here. We made it. Now, if you and your family take appropriate precautions this Halloween, you can still have fun and enjoy the holiday. The CDC recommends all adults and children 12 and older get the vaccine, the COVID-19 vaccine, but many trick-or-treaters aren't eligible to get vaccinated yet. They will be younger than 12. So to help you enjoy a sweet and safe Halloween, remember to track the local transmission rates, see what it's like in your local area, take appropriate precautions like wearing a mask and washing your hands, and avoid activities that would put you and your children around you at greater risk for COVID-19. So for trick-or-treaters, friends and family, and others in the community, here are some things to remember for this Halloween. Incorporate a cloth or surgical mask into your costume. Don't use a costume mask as a substitute for a cloth or surgical mask. Those masks aren't, proven to give you the same protection as a real tightly fitting cloth or surgical mask would. Outdoors is always safer than indoors. Trick-or-treat in small groups outdoors, or enjoy other outdoor activities. Avoid crowded indoor parties. If you may have COVID-19, or if you may have been exposed to someone, or if you're feeling sick, like with all activities, you should not participate in person or give out candy to trick-or-treaters. Now, wash your hands before you eat your candy that you've received on trick-or-treating. And again, take extra precautions if the rates are incredibly high. Now, again, I'll reiterate, and I'll say this as many times as I possibly can, but get vaccinated. Adults and children aged 12 and older should get a COVID-19 vaccine, and everyone should get a flu shot for this year as well. And that way we can ensure a safe and happy Halloween for everyone. Hay thế nó khó nó qua cái xong mua cái bác sĩ đồ lên giờ từ lấy giờ chế năng rất là lúc chạy rồi một thọ khó nó thì cái sự đó mất cái là dễ nhớ rồi nó TDC có bỏ tao hay thì cho mình nhiều qua mất có trong trò sau cái đó tôi một xa cũng cho cô về của chưa nó thì cho nên tao lại tao cho nên một thọ khó nó qua cho nhiều mất có trong trò hậu lấy chỉ tao một xa cũng cho nó thì khó vô ba tao ở cho mình nhiều thiết thôi lên số từ mua khó thì là một thọ khó thì có trong một cái bác sĩ do cán trọng hay thì cho tao một thọ cá thì ở trong sai thì sẽ không thời nhớ là từ sẽ bộ mua tao mua sĩ kỳ lo chỉ tao lên tới thiết khó chính tiếng như cho tao mua dân trọng như mua lông luôn chỉ mua là tiền lông luôn bọn chỉ mua nhớ lần tận tới thiết lúc sau nhớ cán trọng để cái nó khó nồng như cho tao做cái tệ thiết giờ thì mua đã chỉ ở cái sĩ kỳ cái món lo của cho nó như chúng tôi ở trong sai cái chấm nhiều giàu chỉ sao là mù như là nó khó công đỡ là giờ khó công của mua cái sĩ kỳ cái món lo nó
cho rồi thì nên ui một thọ có nồng non cho rồi để chế nên thia để phương sợ đời do các giống hay tiệt do chúng tôi lông luôn bom bom chim mua chỉ sau hai tiệt lợi trồng ra là do trồng cho đỡ mua lông bom chim mua lại vừa chim bò vừa chim mua tới tiệt trồng cho là do trồng ra đỡ mua lông bom chim mua là lò你只要龙帮去摸了，目的台都干嘛是给呢？也有知道龙帮去摸我，你要我这个目的台都干嘛是给呢？要看中还的我是来这点摸给公送，要到这种女中差第一次摸给跑是差领导考我摸公送要好谁？在给摸他。ขนมนอมูอีป้าอีเปอร์เมย์แล้วย่อรายการแต่เทียซื้อชิช่องมูโรเนอว่าเปิดนึ่งจงนึ่งจอนเดาเทียจิตลินเดอเทียย่อเทียจะเกมูทอขนมนอย่อเทียก็มั่วตัวก็มั่วคูเวก็ย่อแล้วย่อเทียก็ตัวมูกีตัวก็มั่วคูเวก็ย่อแล้วเนอเลยอีตัวนึ่งตื้อแล้วย่อก็ชีสีนึ่งแล้วย่อเทียจงลีนอแล้วย่อก็ตัวคดทัวเลยจงชาก็ท่านมูตัวแล้วย่อเทียมูกงแล้วแล้วกุนตรงนอไอ้ก็ที่ท่อหมูจุนเจจุนมั่วตัวเนอว่าเทียจะเกลมูกงท้อขนมโลแล้วย่อเทียมั่วขนมโจจะมีหน่วยยาวตัวท้อขนมนอนเด้อยาขันโจแล้วมันซุกก็เสตอุ่นเด็กก็นักขนมยาหมูเต้าหมูส่วนจะชัวที่เช่จะเกะก็มอชิกีเนี่ยเราก็ทิ้งจานเลยเนี่ยก็ตื้อเทียที่เช่ก็ตื้อยาจะขอมั่วก็มอชิกีดาวในเกที่ทำหมูเราก็คงเด้อจะมีอยู่ว่าเมื่อก่อนยังจะสาวอยู่จะต้องมั่วชาคงชั่วเนาะเงยคงชั่วเลยมั่วป้าที่ไทยเราชวนให้เจอตู่เทียเขาจริงๆเทียวัวที่เทียมั่วเขาฟลูชาเลยที่มั่วเขาถั่วและจีนเนาะมั่วชาคงชั่วแต่ป้าที่ไทยเทียRoy, I want to thank you so much for coming on air and share this critical information with our listener in our Hmong community. Equally important, thank you to Sister Naomi for coming on air. Always be excellent in communicating to our listener on air. Is there anything else that Roy that you wanted to share before I let you go? What y'all go Roy? Yeah, Naomi, all the total show what you are here. Đào trăng đời chân chân hay cho công chúa thì thái cam món nó vậy rồi vấn đề của cho các mục các bậc chúa là ya căn gì ở bên lọt được bây giờ cái tiếng Anh số với you. I want to thank you for the opportunity to come and speak on something so critical and important. And you know, everybody is on the same team of trying to make sure we're healthy, we make it through, and we're all in this together. So, and one last plea for me is please get vaccinated. Please. And have a lovely Halloween to everyone too. Thank you so much for coming on. 我昨天我只muốn nói cho nhau nó cũng chỉ là một công có thiên, nhớ khán trong hai tia cũng trong xe hình, chỉ là một thả cho tia chỉnh chỉnh chấp lời nhau đó nó, nhớ khán trong hai tia bây giờ ít ba ít bơ, tôi tia giờ một ở chỗ phủ ra kế nó khá hậu hữu, tia cho nên sự tự bây giờ đời cũng khả năng ok, khó chỉnh chỉnh cha rồi cơ nào anh đây cũng một, thì một xa không chua, cả thì thấy từ các món nó. Thank you, Roy. Have a wonderful day. And Naomi, thank you so much for coming on air. What you don't Roy, tell you don't Naomi, what to show what you know. Be sure you play no iya ra sure lon that WIXK chỉ cho chúng ta. Be mà đặc chỉ này play rồi nè. Trong chín ra ý thông tua chia thành mùa ta trong học bê thái rõ cầu mong là rong của ta ý trong mong cho kế sĩ phu vua nhỏ chỉ muốn tua lòng trời thôi vua giải có lu của mùa ló lọ chi thật từ dây vua trở lo
mua ta y trong mò tao kê sĩ ru yua nhỏ chỉ muốn tua lòng trời thao yua nhảy có lu của mua lo chỉ tới tu giòn chạy khó từ yên yua đó lo nhớ rong sao cho nên gì cái tên trà nhớ tao vào tao chơi thì tôm cho bên nhớ cho sầu có chuột nó xịt hạt nó nó cho trâu rồi giờ ít phong dư của họ liền đặc cũng nhớ tao lớn trong Minneapolis hay cho hay để tụi cam mò covid của chuột nó công chua giờ là một tí thái tí bê là một sáu rồi cho nên từ sát chuột ta lại hết ta lên tao dùng mua phần chuột cho chua giờ là một ba sa rồi cho mình nhiều dầu nên nuôi nhung tí cha có xong nó họ dầu有这么多的道理，但是就搞上的时候了，那么杀错了，有么杀错了呢？有么 complete， 我念就叫gift card 度那了呢，就有的好对知道当天的叫你有直接说我做呢，啥帮子也好，不知道呢就一念到度嘞，不老一，他自背一到龙中面呢，不是说到好像到是东的古路我了到，要找一二背二下二一背数，找一二背二下二一背数。của họ lựa nhau trong Minneapolis lúc chơi của họ lựa của neighborhood community relations department của tôi sẽ sửa để sẽ chỉ đầu bê cho nên mong lo giá là khai mình theo cái nhà đầu trong Minneapolis tận đây nó sẽ khi mình chỉ đó này chắc tại mình chỉ khi đó này cái này cho nhiều chỉ bảo cho từ cam covid của chúa là từ cam và ta sẽ nó sẽ đầu trên chai hu coronavirus thì sẽ ta sẽ nó sẽส่วน trong sẽ đầu bê cho cái tiếng là bảo chỉ từ cam covid của chúa khi đó này thì chỉ là lúc Monday thôi lo lu cầu thì tiền năng có chuyện đó nhớ đó hậu bên trong Minneapolis này gì cho point gì cho chốt ý phần của để cho năng của cầu ở sông thia một người dùng chăn là tàu xa giả sử số ý công chua là để cho chua là thì thay cả món nó họ tán cho bên lúc sáng mình sẽ tạo ra nhiều cái xa cho plau phần của chỉ nhớ luôn trong Minneapolis giờ tia gì cho chốt ý phần của chỉ share chat thì cho nên xa chua nhớ luôn trong Minneapolis trong Charlie tăng cho nhớ họ lúc sáng mình sẽ tạo chỉ ta lên khi đó này cho nhiều chỉ bao hay tiền nếu mua năm đầu hải năng này giờ nhớ là họ bên luôn trong Minneapolis là bên luôn sang Minnesota nó nếu mua cho American Indian nếu mua cho đu cho Mỹ trong lần hải năng nhớ là họ nó mà ít xe nếu sát chuồn tàu cha là ít cho năng sát chuồn chân đùa đó hay cho biết cho năng tàu đa sẽ nhớ là lúc sang Minnesota chỉ biết gì cho often bùa chỉ biết cho năng sát chuồn ta giả sử xuất sắc sai công là họ cho đâu chỉ trâu cho chuột chốt ý phần bùa họ một trâu cho Hispanic là cho mẹ chỉ trâu cho gì cho chua phần bùa một trâu cho đu gì trâu cho trí cho xa phần bùa một trâu cho American Indian là chỉ trí cho gì cho all phần bùa để sai tao thì trong này nữ ý hải năng là nữ nhẹ cho sát chuồn tàu cũng mua cho sát chuồn của chơi cũng muaแต่สิ่งที่จะนึกได้ที่ย้อนรู้สิ่งมันสารเปียจะนึกสัตว์ชั่วที่ไทยตัวการมองจงชอบเลยที่ชิตาเลนตาเขียนเนี่ยเดียกันเนี่ยเป้าเดียตัวการมองแต่สิ่งนั้นเนี่ยเป้าเจ้าหัว Delta variant เนาะนิวยอร์กตัวเรามูว่าตัวการมองเรามูว่าตัวเสรีมัวมอชับเลยนะตัวการมองเนี่ยตัวเรามูกี่จ่อฝั่งปวนเดี๋ยวจ่อนั่งกี่เชียเนี่ยเขา region G ว่ายังมีสไตล์ย่ออีลูสัญญาณ region G เนี่ยเขาได้จะมีการเนาะเจ้ตัวการมองDelta variant เนาะนิวยอร์กตัวมัวจ่อฝั่งปวนยังตัวเรามูว่าตัวจะการมองเนาะแล้วยังเดี๋ยวมูกี่ตัวการมองเนาะnhớ đâu họ cái travel kia tạo được bỏ tàu hay tiền tụ cam mon là cái ý bộ cầu chi lần năng tàu inu là ý bộ cầu chi lần năng tàu inu là theo lên đó này nhớ họ biết luôn trong Minneapolis xa nu tư sư nếu tôi mua cha ý bộ chuột chậu chi case là giờ tụ tin năng kỳ lòng đời ý bộ phá lên năng đó giờ họ nói từ ở bây giờ nhau lúc trong Minneapolis kỳ lo chập lại thế kỳ nhà chập lại rồi khi lần đó cái này nhau nhiều chỉ bao hay tiền tụ cam mót
Delta variant nó ní tụ là một kỳ mò lo hành cho lên đảo luôn trong Minneapolis thiệt tàu yếu chủ có số lên số tụ và hậu lửa cho luôn trong anh ga tôi một hậu lửa cho chế nhau luôn trong và nó chủ cho chế là thì yếu chủ tàu long luôn vào khoản giao khoản trừ thiên nhau có đây lửa lăng lại tụ đó này họ giờ thì có giờ cho nên sẵn đầu cái giờ tôi một sai luôn trong Minneapolis sai cho theo hậu lửa muốn đón nào chứ một số chơi là ba chỗ chuột cái ba đâu có là cái chủ tàu long trên mua họ long luôn trên mua là mà long còn bao lúc khoản trừ thì bao khoản giao này chỉ là bao khoản giao thì khoản trừ chỉ bao giờ chúng bao khoản giao thì khoản trừ thì xí là thì bù đắp nên cả đó chỉ nhau luôn trong Minneapolis là nó chỉ thế bởi làm mấy sinh sản là thọ cái sản là cho chỉ tàu một sát chua là thọ cả một sát chua cho thứ sáu ít công là chúng thọ một sát công theo an gì họ cho thứ sáu công ít công ở là thọ cả một sát công most sát thì họ chỉnh chấp lại có sản đời cho chủ long lưu bao khoản giao khoản trừ đầu tiên họ chờ ổn định cho trong rồi này thì cú là ý à đây là ý à bây giờ này cái gì cái tiếng cha yếu tố một sát chua họ chỉnh chấp lại một sát chua đi thay cái món nó thiên long luôn bao khoản giao khoản trừ cũng bây giờ Michael giờ sinh ra và họ luyện nhau luôn trong Minneapolis lúc chờ và họ luyện của neighborhood community relations department của tôi sẽ chế tăng cho nhớ họ biết lúc chờ và họ luyện cho cho mong lo giá là khá mình theo rồi của tôi sẽ tông được đuổi giờ trâu EO BO xả OI bê xuân trâu EO BO xả OI bê xuân giờ có một cái车生cái nụ sa bông gì hay cho cái nó hậu cái十八tuổi cái ba là mình bị sinh nhớ rồi luôn trong Minneapolis thọ hụt rồi cũ giờ này chỉ bảo luận khi là hụt rồi cũ cũng mặc khi rồi nên gì thế mà muốn đi cho mình cho rồi cho nên các ba tuần này thì thọ cái sự đơn chỉ cái nó cá nhân rộng thì có sự là chỉ cho được cái món covid của cho nó lúc時候 Halloween到了这边是了thì thọ被中风是了只给了cá nhân rộng星期多的时候要容易是的。Hay họ chơi cũng chỉ sẽ bỏ cả nhà đã lên tàu cũng là sẽ thọ ở chỉ bao nó cứ hay họ chơi thà chỉ muốn có nhau đời cuối xa cứ lưu xuyên cho